Hôm nay tôi chơi từ đây Cái này xấu đấy. À vâng là tập này à? Hôm nay mình chơi kiểu AF như nhỉ? Mình đặt mình Wonderland, survival of the fittest. I ain't running, man. That's the sound of the victory. After it's all done, you'll remember your max, I'ma take it to you. I'ma take it to the max, I'ma take it to you. What? I'ma take it to the max. can thiệp. Chế độ sinh tồn, chiến đấu.
Thế còn ở đây bắt chết nào thì quá mọi người ơi, nóng đau quá. Thua này, làm lâu vãi. Người ta bắn vô. Có ai đâu. Lâu vãi. Người ta bắn vô. Gạt gió vô đi. Ui kia kìa, ui chết này. Sao phải đặt kéo ra? Nó cầm giật gôn đáng một mắt. Vậy đi. Được làm được cho nó không được đấy. Ok, yêu dây về ngày đẹp đẹp cái Chơi nói đi anh chơi đi thử. Mày được cho tao chơi à, được đấy. Chơi nào. mày cầm nó to, mày cứ nói. Mỗi lần anh bắn mày phải bật quạt lên. Trong cửa đi. Mỗi người lần chết thì sẽ được bắn. À đâu, 2 lần chết. Ông Bà đi không lâu mẹ đi được.
Không. Vào đây chết rồi. Đừng hết xỉ vào này. Sao? Ui, tao hiểu cách bắn rồi đấy. Đừng. Cầm hai khẩu súng nóng ấy. Lắp bằng giặc thanh đi. Không lắp bằng giặc thanh à? Nó ăn ngủ à? Như gì đấy? Ui, đang một cái bắn ơi. Đang giết gó đấy. Kìa. Chó này. Sao sao? Không chắc là để tao lắm. Quên nhanh lắm. Bát đi. Tôi bảo tôi không biết gì. Cái tùng. Chặt đấy. Mày không cần vào. Tôi này tôi được ép nha. Rồi này không biết thật cho nó. Kìa này. Đã có. Như không phải bắn thế sao?
quên mất tên rồi. 2B. Đủ đã. Đừng nó lắp đá. Đừng có đổ đi nhá. Đừng. Ồ, đừng có. Cái gì? Thử bắn sao phát thì em gọi từ từ. Bắn này nhiều lúc bắn nó lại đéo ra đạn nữa. Được. Sao rồi? Bắn sâu ấy. Bên được bạn này đút lắm. Ui, cái này kiểu là chỉnh độ họa cao quá. Bây giờ làm sao cho cái đồ này nó đừng nhạy nữa, mượt quá được không? Tự nhiên anh bấm cái đèn ra luôn. Mình chỉ một vật phí vậy. Đây là chẳng một không nữa.
Không lúc ấy tao không thích bắn khổng này nên tao bảo không chơi được. Ui thằng kia bắn sót luôn. Không có này phải vút thật cao à. Chỉ có đéo vì mày cứ xóa đi xóa lại. Chết thì sao? Ồ, bấm rồi nè. Ok, video này đến đây kết thúc nhé.